Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ khui sát trùng trại nhà mình nhé. Đây là một loại sát trùng mà được nhập khẩu ở Ấn Độ. Không biết có các bạn nào dùng sát trùng loại này như nhà mình không? Nhà mình cũng đã dùng được 3 năm và thấy rất hiệu quả, giá thành thì lại cực kỳ rẻ, rất phù hợp trong chăn nuôi. Và sát trùng này có tên là thuốc tím hoặc gọi là KMNO4. Nhưng nếu mọi người dùng sát trùng hoặc sát khuẩn nên mua loại nhập khẩu Ấn Độ thì mới hiệu quả. Còn nếu mua phải loại nhập khẩu Trung Quốc coi như là bằng không khi sát trùng vì không hiệu quả. Mọi người pha với nước dùng tắm cho vật nuôi thường xuyên nhé. Lợn có thể uống nước hòa thuốc tím nhưng tuyệt đối không hòa cho ăn khô. Nếu ăn khô lợn sẽ chết đột tử luôn. Chúc mọi người chăn nuôi